Thế giới của chúng ta là một tấm thảm phức tạp của sự sống, nơi mọi sinh vật, từ vi khuẩn đến cá voi xanh, đều đóng vai trò trong hệ sinh thái. Mỗi phần đều góp phần vào sự cân bằng giúp thiên nhiên phát triển. Ngay cả loài nhỏ nhất cũng có thể tạo ra tác động lớn. Khi một loài biến mất, đó là một vết rách trong tầm thảm sự sống, gây ra các phản ứng dây chuyền nguy hiểm. Bảo vệ đa dạng sinh học là trách nhiệm của tất cả chúng ta, vì tương lai của hành tinh phụ thuộc vào hành động của mỗi người. Khi một loài biến mất, nó tạo ra một khoảng trống có thể gây ra hiệu ứng domino trên khắp hệ sinh thái của nó. Sự tuyệt chủng của một sinh vật có thể dẫn đến sự suy giảm của các loài khác phụ thuộc vào nó để kiếm thức ăn, nơi trú ẩn hoặc các dịch vụ quan trọng khác. Một ví dụ điển hình là chim bồ câu viện khách, từng là loài chim đông đảo nhất ở Bắc Mỹ. Phân của chúng làm màu mỡ cho rừng và thói quen làm tổ của chúng định hình cảnh quan. Việc săn bắn không ngừng đã đẩy chúng đến bờ vực tuyệt chủng, loại bỏ một lực lượng sinh thái quan trọng. Không có chim bồ câu, rừng thay đổi, tán cây khép lại, đặt mặt chật dinh dưỡng, và một số nhà khoa học liên kết sự mất mát của chúng với sự gia tăng của bệnh Lyme, với nhiều quả sỏi hơn, quần thể chuột bùng nổ, làm tăng sự lây lan bệnh tật sang con người. Câu chuyện về chim bồ câu viện khách cho thấy mọi loài đều được kết nối, và sự mất mát của chúng có thể có những tác động bất ngờ, lâu dài. Ngay cả những loài phong phú cũng có thể dễ bị tổn thương, và sự biến mất của chúng có thể phá vỡ sự cân bằng tự nhiên theo những cách mà chúng ta chỉ mới bắt đầu hiểu. Bầu trời trống rỗng nhắc nhở chúng ta về sự mong manh của sự sống và những hậu quả sâu rộng của sự tuyệt chủng. Mọi mất mát là một lời cảnh báo về tầm quan trọng của việc bảo vệ mạng lưới sự sống. Hành động của chúng ta có ý nghĩa, và những tác động có thể vang vọng qua nhiều thế hệ. Câu chuyện về chim bồ câu viện khách là một bài học về sức mạnh và sự nguy hiểm của ảnh hưởng con người. Câu chuyện về rái cá biển dọc bờ biển Thái Bình Dương cho thấy một loài động vật có thể giữ cho toàn bộ hệ sinh thái gắn kết với nhau như thế nào. Rái cá biển là loài chủ chốt, sự hiện diện của chúng có tác động lớn đến môi trường của chúng. Trong nhiều thế kỷ, rái cá đã giữ cho rừng tàu bè khỏe mạnh bằng cách săn nhím biển. Khi những người săn lông thú gần như xóa sổ rái cá, quần thể nhím biển bùng nổ, ăn sạch tàu bè và biến những khu rừng rực rỡ thành những vùng đất hoang can côi. Sự sụp đổ của rừng tàu bè đồng nghĩa với việc mất đi môi trường sống của vô số loài sinh vật biển và gây hại cho ngành đánh bắt cá địa phương. Sự biến mất của rái cá cho thấy việc mất đi một loài săn mối duy nhất có thể làm tan rã toàn bộ hệ sinh thái. Nhưng vẫn có hy vọng, những nỗ lực bảo tồn đã giúp quần thể rái cá phục hồi ở một số khu vực. Nơi rái cá quay trở lại, chúng kiểm soát nhím biển, rừng tàu bè mọc lại và sinh vật biển lại phát triển mạnh mẽ. Hệ sinh thái phục hồi cho thấy khả năng phục hồi của thiên nhiên khi được trao cơ hội. Câu chuyện về rái cá biển là một ví dụ mạnh mẽ về tác động của các loài chủ chốt và sức mạnh của công tác bảo tồn. Bảo vệ một loài có thể khôi phục toàn bộ môi trường sống. Mọi hành động để cứu động vật hoang dã đều có thể tạo ra hiệu ứng lan tỏa mang lại lợi ích cho tất cả chúng ta. Rái cá biển nhắc nhở chúng ta rằng việc chữa lành thiên nhiên là điều có thể. Mọi hệ sinh thái đều có một chuỗi thức ăn, một con đường năng lượng từ thực vật đến động vật ăn cỏ đến động vật săn mồi. Những chuỗi này tạo thành các mạng lưới thức ăn phức tạp, nơi sự mất mát của một loài có thể gây ra những chấn động khắp hệ thống. Nếu một loài tiêu thụ sơ cấp biến mất, những kẻ săn mối của nó có thể chết đói hoặc di chuyển đi nơi khác, trong khi thực vật không được kiểm soát có thể tràn ngập cảnh quan, làm giảm đa dạng. Ngược lại, việc loại bỏ một kẻ săn mới hàng đầu như sói hoặc cá mập cho phép quần thể con mồi bùng nổ, dẫn đến chăn thả quá mức và phá hủy môi trường sống. Hiện tượng giải phóng kẻ săn mồi này có thể làm mất đi thảm thực vật, gây xói mòn đất và di rời các loài động vật nhỏ hơn. Sự mất mát của dù chỉ một loài cũng có thể có những tác động dây chuyền, thường theo những cách mà chúng ta không ngờ tới. Ví dụ, nếu một loài chim ăn côn trùng biến mất, quần thể côn trùng có thể tăng vọt, gây hại cho cây trồng hoặc rừng. Mạng lưới thức ăn là một sự cân bằng tinh tế. Mọi loài, từ thực vật nhỏ nhất đến kẻ săn mồi mạnh mẽ nhất, đều đóng một vai trò quan trọng. Loại bỏ một mảnh ghép có thể làm mất ổn định toàn bộ hệ thống. Những mối liên hệ này cho thấy tại sao sự tuyệt chủng không bao giờ là một sự kiện cô lập. Sức khỏe của các hệ sinh thái phụ thuộc vào sự hiện diện của tất cả các thành viên của chúng. Bảo vệ đa dạng sinh học có nghĩa là bảo vệ sự cân bằng của chính sự sống. Mọi mặt xích đều quan trọng. Sức mạnh của mạng lưới thức ăn nằm ở sự đa dạng của nó. Một số loài có tác động lớn đến môi trường của chúng. Đây là những loài chủ chốt, giống như viên đá chốt trong một vòm. Việc loại bỏ chúng có thể khiến toàn bộ cấu trúc sụp đổ. Các loài chủ chốt có thể là động vật ăn thịt, động vật ăn cỏ hoặc những kỹ sư hệ sinh thái. Sói kiểm soát quần thể động vật ăn cỏ, ngăn chặn việc chăn thả quá mức và hỗ trợ các môi trường sống đa dạng. Với định hình các thảo nguyên châu Phi bằng cách đồn cây, giữ cho đồng cỏ mỏ cho các loài động vật khác. Hai bể, với tư cách là kỹ sư hệ sinh thái, xây dựng đập tạo ra vùng đất ngập nước, hỗ trợ cá, chim và vô số loài khác.
Công việc của chúng làm sạch nước, giảm lũ lụt và tăng đa dạng sinh học. Khi các loài chủ chốt biến mất, các hệ sinh thái mà chúng hỗ trợ có thể tan rã, dẫn đến mặt đa dạng sinh học. Bảo vệ các loài chủ chốt là một chiến lược bảo tồn mạnh mẽ, cứu một loài có thể giúp cứu nhiều loài. Giá trị của chúng không nằm ở kích thước hay vẻ đẹp, mà ở vai trò quan trọng mà chúng đóng góp. Hiểu về những kiến trúc sư của tự nhiên này giúp chúng ta thấy được tầm quan trọng thực sự của mỗi loài. Số phận của toàn bộ hệ sinh thái có thể nằm trên một loài chủ chốt duy nhất. Bảo vệ chúng là rất quan trọng đối với sức khỏe hành tinh của chúng ta. Sự trở lại của sói xám ở Yellowstone là một ví dụ ấn tượng về cách một loài duy nhất có thể biến đổi toàn bộ hệ sinh thái. Sói đã bị xóa sổ khỏi công viên vào những năm 1920, khiến quần thể nai sừng tầm không được kiểm soát. Nai sừng tầm ăn quá mức cây non dọc theo các con sông, gây xói mòn và mất môi trường sống cho chim và hai ly. Không có hai ly, các vùng đất ngập nước biến mất, ảnh hưởng đến cá và lượng cư. Hệ sinh thái trở nên đơn giản hơn và ít khả năng phục hồi hơn. Năm 1995, sói được tái tha và những tác động đã diễn ra ngay lập tức. Sói làm giảm số lượng nai sừng tầm và thay đổi hành vi của chúng. Nai sừng tầm tránh những khu vực nguy hiểm, cho phép cây cối phục hồi. Bờ sông ổn định, rừng mọc lại và chim hót cùng hai ly quay trở lại. Hai ly xây đập, tạo ra các vùng đất ngập nước mới cho rái cá, vịt và nhiều loài khác. Sói cũng làm giảm số lượng chó sói đồng cỏ, thúc đẩy quằn thể thổ và chuột là thức ăn cho diều hâu và cáo. Ngay cả các con sông cũng thay đổi dòng chảy, được ổn định bởi thâm thực vật mới. Việc tái thả sói đã gây ra một phản ứng dây chuyền khôi phục sức khỏe sinh thái của Yellowstone. Câu chuyện này cho thấy sức mạnh của một loài săn mới chủ chốt và tiềm năng phục hồi khi chúng ta hành động. Khả năng phục hồi của thiên nhiên thật đáng kinh ngạc khi được trao cơ hội. Sự trở lại của sói là một bài học về hy vọng và sự phục hồi. Sự mất mát của một loài có thể định hình lại chính vùng đất dưới chân chúng ta. Động vật là những kỹ sư địa chất mạnh mẽ, thông qua việc đào hang, chăn thả và xây dựng, chúng định hình cảnh quan. Khi những kỹ sư hệ sinh thái này biến mất, đất bị xói mòn, sông thay đổi dòng chảy và cháy rừng có thể trở nên nghiêm trọng hơn. Trong khi băng hà, với ma mút và lưỡi khổng lồ đã duy trì các đồng cỏ rộng lớn, sự tuyệt chủng của chúng đã cho phép rừng phát triển, biến đổi toàn bộ lục địa. Ngày nay, chó đồng cỏ làm thoáng khí đất và tạo ra nơi ở chỗ nhiều loài. Khi chúng biến mất, đất bị nén chặt và đa dạng sinh học giảm sút. Động vật ăn cỏ thậm chí có thể ảnh hưởng đến các kiểu cháy. Bằng cách ăn cỏ, chúng làm giảm nhiên liệu cho cháy rừng. Không có chúng, thảm thực vật tích tụ, dẫn đến những đám cháy dữ dội hơn. Sự biến mất của một loài không chỉ là một mất mát sinh học, đó là một sự kiện địa chất và khí hậu. Mạng lưới sự sống được dệt vào chính trái đất. Mọi loài đều giúp định hình thế giới mà chúng ta đang sống. Sự tuyệt chủng để lại dấu ấn trên đất cũng như trên sự sống. Bảo vệ các loài có nghĩa là bảo vệ chính nền tảng của hành tinh. Sự mất mát các loài không chỉ là vấn đề của tự nhiên, nó ảnh hưởng trực tiếp đến chúng ta. Các hệ sinh thái khỏe mạnh cung cấp không khí trong lành, nước sạch, đất màu mỡ và thức ăn. Khi đa dạng sinh học suy giảm, những dịch vụ thiết yếu này bị đe dọa, đặt sức khỏe và nền kinh tế của chúng ta vào tình thế rủi ro. Nguồn cung cấp thực phẩm của chúng ta phụ thuộc vào sự đa dạng của thực vật và động vật, và vào các loài thu phần như ống và dơi. Sự suy giảm của các loài thu phần đe dọa an ninh lương thực toàn cầu và có thể đẩy giá cả lên cao. Đa dạng sinh học cũng là một nguồn thuốc, nhiều loại thuốc đến từ thực vật và động vật, và mọi sự tuyệt chủng có thể đồng nghĩa với việc mất đi một phương thuốc trong tương lai. Rừng mưa và rắn san hô là những nhà thuộc sống, chứa đựng những bí mật mà chúng ta chưa khám phá. Thiên nhiên cũng làm phong phú thêm cuộc sống của chúng ta về mặt văn hóa và tinh thần, truyền cảm hứng cho nghệ thuật, giải trí và truyền thống. Đối với nhiều nền văn hóa, các loài cụ thể là trung tâm của bản sắc và di sản. Sự mất mát đa dạng sinh học là một mất mát cho nhân loại về kinh tế, văn hóa và đạo đức. Bảo vệ thiên nhiên là một yêu cầu về sức khỏe cộng đồng và một nghĩa vụ đạo đức. Số phận của chúng ta gắn liền với số phận của các loài mà chúng ta chia sẻ hành tinh. Đa dạng sinh học là nền tảng cho sự an lành của chúng ta. Sự biến mất của dù chỉ một loài cũng có thể làm tan rã các hệ sinh thái, phá vỡ mạng lưới thức ăn và làm suy yếu cuộc sống con người. Từ chim bồ câu viện khách đến rái cá biển và sói xám, chúng ta đã thấy mọi sự sống được kết nối với nhau như thế nào. Mỗi loài đều đóng góp vào sự ổn định và khả năng phục hồi của toàn bộ. Chúng ta đang sống qua một cuộc tuyệt chủng hàng loạt do các hoạt động của con người gây ra, phá hủy môi trường sống, ô nhiễm, biến đổi khí hậu và các loài xâm lấn. Nhưng chúng ta cũng có sức mạnh để trở thành giải pháp. Những nỗ lực bảo tồn, từ các khu vực được bảo vệ đến các dự án địa phương, có thể giúp các hệ sinh thái chữa lành. Hỗ trợ khoa học, tình nguyện và đưa ra những lựa chọn bền vững đều tạo ra sự khác biệt.
Những hành động hàng ngày của chúng ta, tiêu thụ ít hơn, tái chế trong các loài bản địa đều quan trọng. Giáo dục bản thân và những người khác là chìa khóa để bảo vệ đa dạng sinh học. Chúng ta phải hành động vì lợi ích của tất cả sự sống, bao gồm cả chính chúng ta. Bằng cách làm việc cùng nhau, chúng ta đầu tư vào một thế giới khỏe mạnh hơn, ổn định hơn và tươi đẹp hơn. Tương lai phụ thuộc vào sự sẵn lòng của chúng ta để bảo vệ tấm thảm sự sống.